Cái bộ mày đi chợ bé mày mua cho tao cái thúng cái rổ, cái thúng cái rá. Đắt hơn ở chợ Yên. Đô này. Từ từ ăn chị. Má nhỉ? Làm sao giữ nó rồi? Bao tiền một đôi này hả chị? Bao nhiêu? 160 cơ. Mình đang 200. Thế ạ? Đây là được một cái hả? Một cái, một đôi của nó. Vâng. Thôi để em cho vào sọt đi chị. Nó không nhảy đi đâu đâu nhỉ? Không. Hết rồi, mỗi con sống rồi thôi. Đây chị ơi. Quay anh mới mua gà đấy. Con ơi, con này đẹp lắm, con này 400. Cho em tới 6 con nha. Cho em con khỏe, con mắt. Em mấy con Em con to đẹp luôn. Bà nuôi sướng đây em nhập ở đây. Đầu lâm tao bổ rồi. Mày không đã tao có đeo bò rồi. Nó bà đây ta lại gì không ăn đấy của nó. Ý là gọi điện cho nó rồi nhưng bữa nó đã bắt nó mà nó bắt. Để nó bắt nó bắt. Mày lấy hồ tao đã. em gửi anh tiền nha. Nó đi trước là giờ nó không bao giờ không ấy đâu mình mà ít là một cái đéo gì đâu ông một con nào biết con nó tao ngoài nó không ăn mấy Em gửi anh. nó từng nó bắn cho con của tao.
đi nào. Ăn này mau lớn nha.